thằng chồng mà nó sai chính tả luôn kìa. Người ta là gãi lưng là chứ ngã. Vợ tôi là nó thương quá, nó nhắc luôn bên kia ghi một mà nó vẫn ghi 2. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là vợ chồng mày hiểu lắm rồi đó. Những cái việc nhà á, thì Hằng rất là lười làm. Có một cái khuyết điểm là bướng. Ảnh uống đi, ảnh giống như giải sầu thì thôi mình cũng nói, nhưng mà uống nhiều quá cũng không tốt. Thật sự rất là muốn ảnh giảm lại. Lên thêm đi anh. Em thấy nhiều đó không đủ với anh đâu. Được, là anh vậy là được rồi. Anh nuôi chuột gì mà nó ít quá vậy? Đó, anh thấy người ta không? Này, qua dạo này nhìn em tập. Đại đó. Vô đây quan trọng không phải là này. Qua dạo này nhìn em tập thôi, chứ anh tập chừng nào mới xong được như em được. Anh lớn tuổi rồi. Trời ơi, ghê quá. Mệt chưa? Đuôi nè. Mệt thì ngồi nói chuyện xíu. Nè, thấy Hằng sao? Tình cảm thì em, vợ chồng em thì ok mà, đâu có gì đâu. Em với vợ em có bao giờ cãi nhau câu gì đâu. Cái này nói thiệt là hồi nãy cũng đi câu cá, cũng nói chuyện với Hằng. Hằng nó nói nó sẽ cố gắng để làm một người vợ tốt. Và bây giờ nó đã đang cũng sửa gần được một nửa rồi. Mong em hãy cho Hằng một chút thời gian để mà nó từ từ khắc phục. Công nhận hai chị em mình đi nãy giờ thấy ly nước mừng quá, mừng. Khác quá khác. Trong mắt Tâm thì em là người hoàn hảo, không có gì hết. Chỉ có một điều là Tâm muốn em phát triển công việc. Nếu đã có cơ hội thì nên nắm bắt lấy. Tâm nó nói cũng có cái đúng đó, nhưng mà thật sự là chị hiểu những cái em từ chối. Nếu như có những cái cơ hội mà nó nằm trên khả năng của em sẽ tham gia trọng vui. Và thứ hai là cũng sẽ có những cái trải nghiệm mới. Tính em khá là nhát. Mà trước giờ em chưa bao giờ dám thử bước chân ra một cái gọi là cái gì đó mà vượt ngoài khả năng của mình. Ý Tâm muốn là em còn trẻ thì nên trải nghiệm, có để hiểu không? Đó là vậy, chứ còn ngoài ra em không có gì hết trơn. Chỉ là là còn điều thứ hai nữa đó chị. Không phải. Tiếp theo là Tâm là rất là thương em, và những cái có nghĩa là biết là em đi làm gì mà lên những cái gì là Tâm có thể hỗ trợ hết. Tâm không phân biệt là vợ hay chồng, công việc đó là phải là người phụ nữ. Ví dụ như bữa nào em mệt là Tâm sẽ làm hết, nhưng mà mong là bữa nào Tâm mệt thì em trợ giúp Tâm tí xíu thôi. Cái điều số 2 chị nói thì em biết là em sai, tại vì em hay nói với chồng em là anh Tâm á, em hay nói là em hay bị mệt. Nhiều khi sao thấy chồng mình khỏe để chồng mình làm, nhưng mà em thật sự nhiều khi em biết em sai luôn á. Mà em thấy nhiều khi mình y quá, thấy chồng mình thương mình quá, thì cái này em luôn tự nói với bản thân mình là mình phải thay đổi. Nhưng mà tự nói rồi chứ chưa làm chị, tự nói với bản thân mình có việc hành động nó nằm ở hai chỗ khác nhau. Không thì không, em thiệt em ra tự biết nha, luôn công việc nhà á, cái chuyện không tên á nó rất là mệt, nó nhiều lắm với Hằng thiệt. Lúc mà em với chị Nga có đạp vịt á thì cũng nghe chị Anh Nga. có thấy hình như đạp cũng hơi bị lâu. Dạ đúng rồi, con vịt bị hư đó anh. Hai chị em Anh cứ có xông thấy xây đế giày em bung luôn. Đúng rồi, đế giày em bung luôn, coi như là xong đôi giày đó. Cái chương trình xong là xong mất đôi giày luôn đó. Thì chị cũng có nói vài phần về anh. Giờ chị nói một câu nha, chị nói là lâu lắm rồi anh không có dắt chị đi coi phim nha. Bây giờ về anh phải dắt chị đi coi phim đi đó. Thật ra cũng rất là muốn, nhưng mà sau này có con em sẽ hiểu. Sanh nó ra là bậc cha mẹ nào cũng muốn con mình nó gọi là tốt nhất, nên nó hơi bị căng thẳng về đầu óc, nó hơi bị stress một chút xíu. Đôi khi đi chơi thể thao để mà nó giảm lại cái đó. Có thể là Nga cho anh đó làm cái cớ cũng được. Chị Nga chị cũng có nói là chị biết là anh là cái người lo lắng cho gia đình nhiều, và anh cũng phải bươn chải những công việc ở ngoài. Hoặc là chỉ mong là anh có thể suy nghĩ và giống như nó là sắp xếp thời gian lại và dành tình cảm nhiều hơn cho chị và bé Cỏ. Bởi vì chị nói là có những lúc mà chị cảm giác là bé Cỏ nó lạ anh luôn á, giống như kiểu là lâu lắm nó mới được gặp ba nó gì đó. Chị sợ là khi mà chị nói ra những cái điều này á thì nó sẽ làm cho cái hạnh phúc ban đầu của chị với anh nó rạn nứt, và chị không muốn nhấn mạnh về những điều đó, nên đâm ra chị cứ cam chịu anh. Chắc lẽ là ngày hôm nay á, trong cái chương trình này như có lẽ anh qua những gì em nói á, anh nghĩ như chương trình này dành cho anh với Nga nhiều hơn dành cho em với Hằng. Nga, em nghĩ là nếu như được
và em nghĩ chắc chắn được. Tại vì em biết ảnh rất là thương chị và chị cũng rất là thương ảnh, nên nếu như có thể thì chị đừng có bướng bỉnh, đừng có gọi là giữ vững quan điểm lập trường của mình quá. Mình giữ hồi đến giờ mình giữ 10, giờ mình giữ 7 thôi, mình thả ảnh 3-3. Thật ra trước kia chị không dặn dò ảnh nhiều, bởi vì ảnh không có bị gì hết. Nhưng từ sau cái tai nạn xảy ra, ảnh tông xe rồi ảnh nói chung nhiều cái nên cái tự nhiên từ đó bắt đầu trở đi, ảnh bước chân ra đường là bắt đầu chị dặn. Trước khi mà anh nói á, thì anh nói với em coi đây nè, anh nói cho bé Hằng biết nha, anh phải thương vợ anh thì anh mới lấy người đó chứ. Em nói thiệt á, chị nghe đã hoàn hảo như vậy mà anh Long còn khó chịu. Gặp em hả, chắc em là 800 điều mà anh Long có thể kể ra em. Nói chung cũng cảm ơn em, tại vì mình nói chuyện mình sẽ hiểu được nhiều vấn đề xảy ra. Biết đâu giờ mình về mình khác rồi mình được thương nhiều hơn sao. Mình làm nhẹ cái đi ha. Một ngày chúng ta rong chơi. Em uống hết ly này sao em ngồi em cười tới tối luôn á. Vậy hả? Em cười hoài luôn á. Ăn phải đẹp nha. Ăn rồi. Ăn rồi. Gấp nè, nhìn nè. Lao vẫn về. Tờ giấy anh làm cái đó đó. Ớt, đây, ớt này. Hết rồi. Hơi cay đó. Nhưng không sao. Nãy nghe Tâm có nói. Tâm nó nói gì vậy mình? Đó là mình nói tâm sự với nó là mình thích anh nhậu nhẹt nhiều, đúng không? Có ngày lo cho bạn bè mà không ngày lo cho mình. Anh sẽ cố gắng, thì anh chỉ biết nói vậy thôi. Em thì không có muốn mình bỏ, em chỉ muốn mình bớt thôi. Mình nói mình thương, nhưng mà mình về cái mình đi. Rồi có việc bất cứ ai gọi mình cũng đi. Nhưng mà mình quên rằng một tuần qua mình không hề gặp em với con. Có những khi là lâu quá gia đình cũng không hề gặp nhau luôn. Chứ không phải là bạn bè lâu lâu mình mới gặp. Chỉ là ở chung nhà thôi. Thì thấy nó xa lạ. Nó là vậy đó. Thì em cũng biết là đang một cái tình trạng vợ chồng mình cũng phải có con, nên là mình phải đi cày để lo. Em biết là rất là mệt, mình đi làm thôi, nhưng mà cái ngày nào mình về là mình ở chơi với em với con 1-2 tiếng, rồi mình muốn đi gặp bạn cũng được, ý là vậy đó. Còn em thì thật sự có lẽ em cũng nghe Hằng nói thì em cũng nghĩ là mình sẽ thay đổi. Và em luôn yêu cho ta mãi luôn gần nhau, yêu thương mãi luôn đậm sâu, vì tình yêu anh trao với em là cả thế gian. Tham gia chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ là thật sự là đó là một điều mới lạ đối với Phi Nga với anh Long. Có những cái tâm sự trong lòng có thể nói được với nhau mà không phải cảm thấy khó khăn như hồi lúc trước. Thật sự là nó không phải là tất cả, nhưng nó cũng đã mở một cái nút thắt trong lòng của hai người. Chị Nga nói là anh Tâm cũng có tâm sự với chị. Vợ rất là ngoan, rất là hiền, nhưng mà có vài điều nếu mà thay đổi được thì càng tốt. Mách lẻo chị Nga. Ủa, thì chị Na hỏi thì mình mới trả lời thôi. Chia sẻ mà. Em có biết là em hơi bị ý y. Em có biết là em hơi bị gọi đùn đẩy công việc cho chồng của em. Thì nghĩ chồng thương thì ý y hơi tí xíu. Vì thật ra những cái dọn dẹp trong gia đình, những cái sắp xếp trong gia đình tưởng chừng như nó là đơn giản, nhưng mà nó là những cái việc mà giúp cho cái tình cảm vợ chồng hạnh phúc nhất nó nằm ở cái căn nhà. Thay đổi là được. Thì đã hứa là thay đổi, nhưng mà quan trọng là thời gian.
nhưng mà sẽ là một kế hoạch bất ngờ. Cửa kêu chưa khép kín. Hy vọng là cô ấy bất ngờ thiệt. Còn nếu cô ấy không bất ngờ thì con người chuyện đã bất ngờ, đúng không? Đây, tới giai đoạn khó khăn. Ở dưới này Long chọn làm cái này bởi vì cái lúc ngày xưa, lúc mà mới quen bả, Long đi diễn ở Phú Quốc, hỏi thích cái gì thì nói là thích vòng đeo tay. Lâu lắm rồi, không biết bà có nhớ không nữa. Thì lúc có mua về cho bà cái vòng đeo tay, rồi sau đó bà đi quay, bà đeo, rồi bị đứt, về ở buồn. Có một bức thư của một người gửi cho chị. Cảm ơn. Nhìn chữ là biết ai. Mình ơi, đã rất lâu anh không đưa mình đi xem phim và đi chơi. Mình đừng buồn anh nha. Và qua chương trình này, anh cũng đã hiểu được những gì mà mình mong muốn. Anh hứa sẽ giảm đi và làm tốt hơn những gì trong thời gian qua. Thành thật anh cũng xin lỗi mình nhé. Lát nữa mình dậy, mình đi qua chỗ bãi biển mà tối qua mình ăn tối. Anh muốn nói với mình một chuyện này nữa. Anh chờ mình. Thì ra sáng dậy sớm là đi qua bên đó. Vậy mà không biết mấy giờ nữa. Chắc giờ đi liền. Giờ đi liền. Nè. Hồi sáng bỏ đi là qua đây. Trời ơi. Ủa đâu qua rồi với mình. Đây là kỳ diễn Thập Điện Diêm Vương nè, nhớ không? Này lúc là anh nhổ bạc cho mình nè. Đây là hình cưới. Đây là lúc mà đi Đà Lạt. Đây là lúc mà hớt tóc máu cho cỏ. Cái này nữa nhìn ghê gớm không nha, nhưng mà đừng bất ngờ nha, mở ra không có xỉu nha. Đây cái vòng đeo tay, cái này là do chính tay anh làm nha. Ủa mình làm nào vậy trời? Trời ơi, cái này kỳ công lắm á, không phải đơn giản đâu. Xỏ suốt từ sáng giờ mới được ha. Nha. Đây, tay vô. Cảm ơn mình. Ồ, cũng vừa ghê ha. Nè, có chữ Nga thấy chưa? Đó. Đây có chữ Long. Đó. Que màu trắng, con màu đen. Đẹp. Cũng khéo tay quá ha. Cảm ơn mình. Đây nè chứ ơi, nó cảm ơn không được. Ủa tối qua Tâm nó nói vụ đi coi phim rồi. Đó. Nè, có nào còn cái đẹp hơn nữa. Đẹp. Thiệt. Chuẩn bị nha. Hô, biến.
Bữa nay ông ai chỉ cho mình là cái gì vậy? Thì đó. Dạ, thật sự là rất là vui, và tại bởi vì anh Long ít bao giờ anh làm mấy cái này lắm. Nào anh làm mấy này là thấy lạ. Đó giờ là ra ngoài là thôi em cầm tiền vậy đi ăn gì hay là em thích gì thì mua, chứ còn không bao giờ cũng tự làm mấy cái này tặng á. Hồi trước có một cái mà lâu lắm rồi. Ủa sáng cái gì anh dậy đi lúc mấy giờ vậy? Em dậy không thấy anh. Vậy cũng sớm à. Cái tầm cũng 5 giờ mấy. Trời ơi, hồi thường mình ngủ tới trưa, nay sao dậy sớm quá vậy? Vậy trưa đâu có ai kết hoa, kết cườm cho mình. Thấy không? Lâu thôi nha. Cái này đừng có nói thường xuyên nha. Thường xuyên là làm không nổi rồi đó. Mà lâu thì được. Dạ, chào chương trình. Mới sáng sớm, chương trình dậy sớm quá. Tại vì em có được mọi người đã dặn là ngày mai phải đặt báo thức nha. Mà đặc biệt là bây giờ em không thấy chồng em ở đâu. À, vậy hả? Bây giờ được thấy chồng em rồi. Dạ, thôi đi kiếm chồng. Vâng. Hả? Có một Ở đâu? điều Ở đâu ra vậy? từ lúc lấy nhau đến giờ chồng đã hứa rất là nhiều lần rồi, nhưng mà giờ cũng đã thấy rồi đó, không bao giờ chồng làm được. Chồng biết là giờ rất là thương chồng. Đã bao nhiêu lần chồng làm không được thì giờ cũng che chở cho chồng, cũng bỏ qua cho chồng, cũng suy nghĩ cho chồng. Có những lúc chồng cảm giác thấy chồng giận mình lắm. Những ngày qua giờ cũng đã thấy rồi đó, chồng cố gắng nhiều việc lắm. Có những lúc chồng mệt mỏi trong mọi việc. Đến lúc này đây, khi mà mọi việc chồng nhìn thấy những cái sự hy sinh của vợ, sự cố gắng của vợ, thì chồng biết là mình phải cố gắng cho mọi việc. Chồng biết là vợ cần điều gì, vợ yêu thích điều gì, và vợ mong muốn điều gì. Hãy tin chồng một lần nữa được không? Chồng không muốn vợ phải buồn nữa. Chồng hứa với vợ, chồng phải làm được. Hồi nãy khi mà em đứng lên, em thấy là chương trình đang quay. Thật ra là em cứ tưởng là em định nói là trời ơi, chị ơi tắt tivi đi, giờ mình đang quay mà để tiếng ồn quá. Em nhớ là cái ngày đầu tiên á, mà khi mà em quen với anh Tâm hỏi em một câu là anh hỏi em cái điều này nó hơi thẳng, nhưng mà vì anh muốn đi một con đường dài với em. Nếu như mà em quen một cái chàng trai, em có muốn là chồng mình sẽ là một người giàu có hay không nếu mà đi đến cái kết hôn á. Thì tới thời điểm này em vẫn nói lại với anh Tâm luôn là em vẫn muốn lấy một người chồng giàu có. Em lấy một người chồng giàu có không phải là để em sống dựa dẫm vào người đó hoặc là ăn bám người đó, nhưng thứ nhất em muốn có một cái gọi là đảm bảo cho cuộc sống của mình. Thì có một cái thời điểm mà gọi là anh Tâm ảnh như anh nói là ảnh cứ lo những cái gọi là những cái gì đâu không, mà anh không có tập trung cho mọi thứ, thì em rất là giận. Ngay cả ví dụ những cái lúc mà em sẽ có em bé nè, là thời gian mà có bầu rồi, thời gian song song là bao nhiêu năm, 2 năm, ít nhất phải 2 năm, thì bắt buộc cái người chồng phải là một cái người đảm bảo về cuộc sống kinh tế. Và thứ hai là lỡ như mà em có chuyện gì thì cái người đàn ông đó vẫn có thể bảo vệ cho em. Đó là cái điều em cần, và em nghĩ chắc chắn là người phụ nữ nào cũng sẽ cần cái điều đó. Khi mà anh Tâm và em đã kết hôn rồi thì anh nói là anh thấy được cái điều là em đã cố gắng rất nhiều cho cái, không phải là em dựa vào anh Tâm mọi thứ, nhưng mà em phải nói là nếu như không có anh Tâm hỗ trợ cho em mọi thứ thì em cũng không có được như ngày hôm nay. Ảnh đánh mất đi những cái điều ảnh đang có là do em chứ không phải là do ảnh. Tại vì nếu như mà không có ảnh thì không có em của ngày hôm nay. Mỗi một cái gì ảnh làm, mỗi một cái mà ảnh làm cho em, ví dụ như cái điều mà đơn giản nhất ai cũng thấy là em không biết, gọi là em không biết giao tiếp. Em nói thật là em chỉ có thể cười vui bạn bè của em thôi, nhưng mà khi tới một công việc nào đó cần sự giao tiếp thì thay vì cái giờ đó anh phải tập thể dục hoặc là tập nhảy cho ảnh để anh có thể phục vụ cho công việc của ảnh, thì ngược lại ảnh lại phải đi cho công việc của em. Và hầu như là cả năm nay đều như vậy. Nhưng mà khi mà em coi lại cái này thì em cảm thấy là lỗi nằm ở em. Nếu như em có thể gọi là trưởng thành hơn,
cố gắng cho cái gọi là cái công việc của mình hơn thì em sẽ không phí phạm cái thời gian của chồng mình. Mà em nhớ em có nói những cái câu rất là khá là nặng. Em nói là cái ngày đầu tiên em quen với anh nó khác bây giờ, nó không có giống như bây giờ. Khi mà em quyết định kết hôn với anh nhanh như vậy á là bởi vì giống như là những cái mà em gặp đúng một cái người nữa là một cái mẫu em cần luôn. Nhưng mà tại sao tất cả những cái bây giờ nó không có được như ngày xưa nữa. Mà cái thời điểm đó mình nói là mình nghĩ là mình nói cho thả lòng, mình cứ tức quá mình nói như vậy. Nhưng mà có những lúc em suy nghĩ lại là tại vì em, nếu như không phải tại vì em thì anh sẽ không như vậy, và không vì cái sự phát triển và anh thấy được em yêu nghề như vậy và bản thân em sẽ không tự đi một mình trên con đường đó được, thì anh sẽ không phải hy sinh anh để mà em có được ngày hôm nay. Thì em nghĩ là em cần phải mạnh mẽ hơn, em cần phải tự đi trên con đường của mình. Chồng mình sẽ là người hỗ trợ cho mình, nhưng nếu như em không tự đi thì không những em phải kéo anh Tâm nữa mà em còn không phát triển được nữa. Nó cũng là một cái gì đó để giữ hạnh phúc cả hai. Tại vì em tin chắc là người đàn ông yêu thương gia đình nhưng vẫn sự nghiệp vẫn rất quan trọng. Hai năm qua thì chồng cũng đã từng cầu hôn với vợ rồi đúng không? Nhưng lời cầu hôn đó rất là nhanh. Và nó cũng diễn ra giống như trong cuộc sống mình. Nó nhanh quá. Và chính vì nó nhanh đó nên mình không có được cái hạnh phúc trọn vẹn. Thì cái lời cầu hôn này nó rất chậm rãi. Và chồng muốn nói giờ là mọi thứ cuộc sống của mình bây giờ thì nó đã khác xưa rất nhiều. Nhưng mà chồng muốn là từ đây sẽ là một cái dấu ngoặt của cuộc đời mình. Coi như là mình lấy nhau lại thêm một lần nữa. Vì 2 năm trước mình lấy nhau trong sự vội vàng và nó xảy ra quá nhiều chuyện. Và bản thân chồng cũng không có đủ sức để mà che chở cho vợ. Và luôn luôn có những lời hứa mà chưa bao giờ chồng làm được. Và lần này chồng hứa sẽ thay đổi và sẽ cố gắng che chở cho vợ và làm xứng đáng một người chồng. Nếu bây giờ được chọn lựa một lần nữa thì chắc có lẽ vẫn yêu em như ngày xưa. Nếu bây giờ được chọn lựa điều anh ước mơ thì anh tin anh vẫn mơ như anh từng mơ, vẫn mơ rằng trọn đời này yêu em mãi. Dù có tiếng nói những đắng cay trong ngày mai, vẫn mơ rằng trọn đời này anh trao đến ai. Thì đó mà ăn cái là ăn liền à. Nói chung là ngày qua em với bé Hằng có đi vòng vòng chơi. Em có mua quà tặng anh. Có quà, nhìn là thấy rồi. Ủa màu cam à? Mẫu là chị Nga chọn nhưng màu là em chọn. Màu nhu quá. Được. Dạ còn đây là quà của dạ tặng sister. Gì đây? Nói chung Hai đứa con gái hả? Hai đứa con gái mà. ở đây là nam nè, ở đây là nữ nè. Không có con nam nào mà đi bận tầm hết. Hai đứa con gái nè. Mời của bé Hằng sẽ sanh được hai đứa con gái. Cặp song sinh rồi anh ơi. Em
với lại là đây là nam, đây là nữ. Em nói là em hy vọng á, là nào vợ chồng em á cũng được gọi là có những điều mới mẻ hết. Nhưng mà bây giờ không ngờ lầm tưởng rồi, phải đổi ý nghĩa lại. Cuối cùng nó vẫn mới đúng không? Thay vì là nam nữ giờ là hai nữ luôn. Ý nghĩa là em sẽ được sinh đôi hai em bé. Để sinh đôi em bé nha, chứ đừng có hai chị em. Ý nghĩa gì kỳ quá. Nha, chọn cáo cho anh cũng có ý nghĩa đó. Là sao? Ý nghĩa gì? Để em nói giùm luôn hả? Chị Nga ngại quá kìa. Hôm qua em hỏi chị Nga là chị Nga ơi bây giờ mình chọn món quà cho anh Long bây giờ. Chị Nga nói là tại vì anh Long thì giống như là chững chạc rồi. Cáo này để cho anh thấy mặt đi diễn cũng được, đi chơi cũng được, mà mỗi lần mặc trên người cứ như vợ đang ôm lấy mình. Ghê chưa, ghê chưa? Ghê quá. Là cái đó là sâu xa của cái áo luôn đó hả? Đúng rồi. Ok. Nhưng mà mặt này đừng chở ai đi nha. Chở mình em thôi á. Thôi được rồi, nói chung là cảm ơn cái áo của mình dành tặng cho anh nghe. Còn giờ thôi ăn đi. Đói quá rồi.